Rồi em Hiền chào mấy anh nha. Thì hôm nay em Hiền đang test cái dòng máy hàng que mini sử dụng gia đình nha anh ơi. Anh nào ở nhà mình có chân bàn, chân ghế, sắt hộp, chân cầu thang, lưới kẽm gào B40 mình đang có nhu cầu sử dụng tìm một cái dòng máy hàng mini thì mấy anh ơi tranh thủ chốt giùm em cái mẫu máy hàng mini này nha. Mini thì nó sẽ nặng cho mấy anh mình là 2 kg và có tính năng là chống giật nha, chống dính que và kháng nước nhẹ đầy đủ cho mấy anh luôn. Cho nên trong cái quá trình mấy anh sử dụng rất là an toàn nha. Mini thì mấy anh sẽ sử dụng cho em Hiền đũa 2 ly 5 và 9 và cái dòng máy hàng này anh. Em nói với anh á mình hàng tất cả các dụng cụ luôn, sắt hộp inox đồ là hàng thoải mái cho em, và đặc biệt là sắt về 6 ly đổ lại nha. Cho nên anh nào mình đang có nhu cầu sử dụng thì nhanh tay lại liên hệ giùm em nha. Bây giờ em sẽ đốt lại 1-2 đường cho mấy anh mình tham khảo nha. Máy bên em á thì sẽ là máy mới nha anh. Máy bên em sẽ là máy mới nha, có tính năng nè, thấy không, chống dính que cho mình để vô là ăn, để vô là ăn cực kỳ bắt mát luôn. Cho nên anh nào á mình xài gia đình thì liên hệ giùm em nha.